Xin chào các bạn, mình là Trương Hải Đăng. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách build Chromium Embedded Framework CF có hỗ trợ codec để xem video và nghe âm thanh. Trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu qua về CEF. CEF là một framework giúp bạn nhúng trình duyệt Chromium vào các ứng dụng của mình. Tuy nhiên, để xem video và nghe âm thanh, chúng ta cần build CEF với hỗ trợ codec. Hiện tại, mình đang thực hiện một dự án C# SharpNet WinForms yêu cầu nhúng trình duyệt web vào ứng dụng. Do đó, mình đã chọn sử dụng Chromium Embedded Framework. Nhân tiện, mình cũng quay video hướng dẫn chi tiết để chia sẻ với các bạn. Trước khi bắt đầu, các bạn hãy vào Branches and Building để chọn Release Branch phù hợp. Sau đó cài đặt WinSDK theo yêu cầu của Release Branch đó. Cài đặt Python theo yêu cầu của CEF. Hiện tại khi làm video này, CEF yêu cầu Python 3.7 đến 3.9, vì thế tôi sẽ cài Python 3.9, nên cài bằng Windows Store nhé. Dùng xong gỡ ra cũng được. Đây là trang chủ của CEF, thì chúng ta sẽ dựa vào tài liệu ở đây để build, vì đây là tài liệu chính chủ và chuẩn nhất. Đầu tiên là tạo các folder như trong hướng dẫn của CEF. Như trong video thì có folder code. Trong folder code có thêm hai folder là Automate và Chromium Git. Tiếp theo, ta sẽ tải Depot Tools về và giải nén nó. Depot Tools là một bộ công cụ do Google phát triển, chứa các script và công cụ cần thiết để tải và quản lý mã nguồn của các dự án lớn như Chromium. Nó giúp chúng ta dễ dàng đồng bộ mã nguồn và quản lý các phiên bản khác nhau của Chromium. Giờ thì đi vào Depot Tools và chạy file update depottools.bat như hướng dẫn của tài liệu. Tiếp theo ta sẽ gắn path của Depot Tools vào biến của hệ thống. Các bạn có thể nhập lệnh giống mình hoặc mở Edit the System Environment Variables lên cũng được. Bước tiếp theo trong tài liệu là tải file automate.git.py và đặt ở folder automate. File automate.git.py là một script quan trọng trong quá trình build Chromium Embedded Framework C. Tạo file update.bat trong folder Chromium Git. Nội dung cơ bản thì như trong tài liệu, nhưng để hỗ trợ codec thì ở dòng đầu tiên hãy thêm Proprietary Codecs 2 và FMPEG Branding All Chrome. Arguments khi gọi script build thì các bạn đọc tài liệu nhé. Nhớ thay đổi brand cho đúng với Chromium version, nên chọn Chromium version bằng với Google Chrome các bạn đang dùng. Trong video, tôi chọn brand mới nhất là 6533. Xong rồi thì chạy file update.bat thôi. Quá trình này rất lâu nhé, khoảng 5 giờ mới xong.
Sau khi update.bat chạy xong thì ta sẽ lùi lại một cấp để từ folder Ceph về folder src, tạo file create.bat theo nội dung trong tài liệu. Dòng đầu tiên vẫn thêm proprietary codecs true, FFmpeg branding của Chrome. Xong thì chạy file create.bat để tạo ra các source CF dạng Visual Studio Solution. Các bạn có thể thấy nó ở trong folder out. Cuối cùng build bằng Ninja. Để có Ninja thì nên cài Visual Studio. Các bản CF mới nhất yêu cầu Visual Studio 2022. Cuối cùng cũng hoàn thành rồi. Quá trình build này hết 9 giờ. Tôi sẽ chạy thử example mà CF đã tạo sẵn. Để sử dụng được CF trong dự án của chính bạn thì các bạn cần copy những file DLL, ESSA vào trong source build của dự án muốn dùng.